Người ta thường gọi Canada là thiên đường nhà ở với những khu dân cư yên bình, rợp bóng cây, nơi bạn có thể bắt đầu một gia đình và gây dựng cuộc sống. Nhưng đằng sau hình ảnh đó là một cơn ác mộng đang nuốt chửng cả một thế hệ. Một thị trường mà giá nhà không còn phản ánh giá trị sử dụng, mà phản ánh sự tuyệt vọng của người mua. Giá nhà trung bình tại Canada hiện nay là hơn 720.000 đô la. Tại Vancouver, con số gần chạm 2 triệu. Toronto cũng không khá hơn, 1.13 triệu đô cho một căn nhà thông thường. Trong khi đó, thu nhập trung bình của hộ gia đình chỉ ở mức 75.000 đô một năm. Điều này có nghĩa là để mua được một ngôi nhà, người Canada trung bình phải gấp 10 lần thu nhập trồng. Một tỷ lệ vô lý trong bất kỳ nền kinh tế lành mạnh nào. Khoảng cách giữa giá nhà và thu nhập đã vượt khỏi mọi tiêu chuẩn tài chính. Vài thập kỷ trước, tỷ lệ này chỉ ở mức 3-4 lần. Giờ đây, nó không chỉ khiến người trẻ mất khả năng mua nhà, mà còn làm sụp đổ hoàn toàn khái niệm ổn định tài chính. Mua nhà không còn là kế hoạch dài hạn, nó trở thành một canh bạc có đòn bẩy, nơi bạn cần vay gấp 5 đến 10 lần thu nhập trả nợ trong 30 năm và cầu mong lãi suất không tăng. Vấn đề không chỉ ở giá mà ở hệ thống đã bị bóp méo bởi đầu cơ, thiếu cung và một chính phủ chọn cách trì hoãn thay vì cải cách. Giấy phép xây dựng bị kẹt lại trong hàng đống quy định. Các khu dân cư cũ từ chối phát triển để bảo vệ bản sắc phố, còn các nhà hoạch định chính sách thì sợ đụng vào bất động sản vì sợ mất phiếu của những người đã có nhà. Hệ quả là gì? Một thế hệ bị loại khỏi thị trường ngay từ đầu, không vì họ không cố gắng mà vì luật chơi đã thay đổi. Khi giá nhà phản ánh lòng tham và sự trì trệ thay vì nhu cầu thực, thì khủng hoảng không còn là rủi ro mà là hiện thực đang diễn ra từng ngày. Và khi nhà ở, thứ lẽ ra là nền tảng để con người an cư, trở thành công cụ bóc lột tài chính, thì điều tiếp theo bị đe dọa chính là khả năng sinh tồn của đô thị. Giá nhà tăng cao không chỉ làm cho việc sở hữu bất động sản trở nên bất khả thi, nó kéo theo sự biến dạng toàn diện của thị trường thuê, nơi lẽ ra phải là phương án thay thế an toàn cho những ai chưa đủ lực mua. Nhưng thay vì là giải pháp, thuê nhà giờ đây trở thành một cuộc đấu giá ngầm, nơi kẻ chiến thắng không phải là người cần chỗ ở nhất, mà là người sẵn sàng trả nhiều nhất và chấp nhận ít nhất. Tỷ lệ nhà trống trên toàn Canada chỉ còn 1,5%. Tại các thành phố lớn như Toronto hay Vancouver, con số thực tế còn thấp hơn. Một căn hộ một phòng ngủ hiện có giá thuê trung bình gần 3.000 đô mỗi tháng. Con số có thể ngốn toàn bộ thu nhập sau thuế của một người đi làm toàn thời gian. Không còn gì cho tiết kiệm, không còn gì cho đầu tư, không còn gì cho sự ổn định. Để sống sót, người ta chia sẻ không gian sống đến mức phi lý. 6 người trong một căn hộ 2 phòng ngủ, giường tầng trong phòng khách, nấu ăn ngay cạnh nơi ngủ. Có sinh viên phải sống trong xe hơi, có người chọn bay từ thành phố khác đến nơi học hoặc làm việc mỗi tuần vì rẻ hơn thuê trọ cố định. Những điều tưởng chỉ có trong khủng hoảng nhân đạo giờ trở thành chuyện thường ngày ở một quốc gia G7. Căn nguyên không nằm ở dân số mà ở sự bất lực chính sách. Chính quyền địa phương không muốn cấp phép xây thêm nhà, dự án mới bị chặn bởi cư dân phản đối xây cao tầng. Luật kiểm soát tiền thuê khiến chủ nhà ngừng đầu tư. Các quy định về an toàn, môi trường, hành chính dù hợp lý nhưng chồng chéo đến mức khiến chi phí phát triển vượt ngoài khả năng sinh lời. Kết quả là thị trường không còn điều tiết bằng quy luật cung cầu mà bằng sự chịu đựng. Người thuê không thuê vì muốn linh hoạt mà vì bị ép buộc. Họ không đàm phán, họ chấp nhận, họ không lập kế hoạch, họ sống từng tháng. Và trong quá trình đó, toàn bộ hệ thống tài chính cá nhân của một thế hệ đang bị bào mòn một cách im lặng. Khi chỗ ở không còn là nền tảng mà trở thành mối đe dọa hàng tháng, thì cảm giác mất kiểm soát không chỉ nằm ở ví tiền mà ăn sâu vào tư duy sống. Dân số Canada đang tăng nhanh hơn bất kỳ quốc gia phát triển nào khác. Kể từ năm 2016, chính phủ đã tiếp nhận gần 3 triệu người nhập cư hợp pháp. Thêm vào đó là hơn 1 triệu sinh viên quốc tế và lao động tạm thời. Trong chưa đầy một thập kỷ, dân số đã tăng thêm hơn 10%. Nhưng hạ tầng, từ nhà ở, y tế đến giao thông, gần như dậm chân tại chỗ. Chính phủ gọi đó là chiến lược, nhưng về bản chất, đây là một hình thức mượn lực cầu để giữ nền kinh tế không suy thoái. Thay vì kích thích đầu tư, cải cách năng suất hay đổi mới công nghệ, họ chọn cách tăng dân. GDP tiếp tục tăng vì có thêm tiêu dùng, thêm người cần thuê nhà, thêm người chi tiêu hàng ngày. Nhưng GDP đầu người thì không. Mức sống thực tế của từng cá nhân, đặc biệt là người trẻ và người nhập cư, ngày một thấp hơn. Khi bạn tăng nhanh dân số trong một hệ thống không mở rộng, hậu quả là sự nghẽn toàn diện. Hệ thống y tế bị quá tải, thời gian chờ khám tăng gấp đôi, trường học thiếu chỗ, giao thông đông nghẹt.
Và điều nguy hiểm nhất, nhà ở trở thành mặt hàng khan hiếm bị tranh giành giữa người mới đến và người đã ở lại lâu năm, không có sự chuẩn bị đủ sâu. Tốc độ tăng dân số hiện tại không còn là dấu hiệu tích cực mà là một hình thức phá giá chất lượng sống. Một khi thị trường nhà ở bị siết, nhóm bị tổn thương đầu tiên là những người có ít quyền lực nhất, sinh viên, người mới đến, lao động thu nhập thấp. Họ không cạnh tranh được với người có tiền, không có tiếng nói trong hệ thống và không có thời gian để chờ đợi sự điều chỉnh chính sách. Tình trạng phân tầng xã hội âm thầm hình thành không phải qua hộ khẩu hay sắc tộc, mà qua khả năng chi trả tiền thuê mỗi tháng. Cái đáng nói hơn là sự vắng mặt của kế hoạch dài hạn, không có chiến lược rõ ràng về quy hoạch đô thị, về nơi nào sẽ gánh dân số mới, về cách tích hợp người nhập cư vào lực lượng lao động hiệu quả. Thay vào đó là những chỉ tiêu nhập cư năm này qua năm khác được công bố như thành tựu, nhưng không đi kèm giải pháp về cơ sở hạ tầng. Và khi dân số tăng mà hệ thống không theo kịp, thì khủng hoảng không còn là nguy cơ tiềm tàng, nó là vòng xoáy thực tại mà người dân buộc phải xoay trong đó từng ngày. Không ai nhập cư vào Canada để sống trong xe hơi, không ai bỏ quê hương, gác lại sự nghiệp, đánh cược cả cuộc đời chỉ để ngủ trong tầng hầm ẩm thấp với 4 người xa lạ. Nhưng đó lại là thực tế mà ngày càng nhiều người nhập cư đang đối mặt. Giấc mơ định cư bị gãy giữa đường, không phải vì họ thiếu năng lực, mà vì hệ thống không bao giờ thực sự chào đón họ. Tỷ lệ người nhập cư rời khỏi Canada trong vòng 5 đến 7 năm sau khi đến đang tăng nhanh. Theo dữ liệu của chính phủ, nhóm rời đi nhiều nhất lại là những người có trình độ học vấn cao, có kinh nghiệm làm việc và từng được kỳ vọng sẽ đóng góp lâu dài cho nền kinh tế. Họ không bỏ cuộc, họ tỉnh táo và họ đã hiểu cái giá của việc ở lại là một tương lai bị trì hoãn vô thời hạn. Người nhập cư mới bị dồn vào tình thế bất lợi từ nhiều phía. Họ bị loại khỏi thị trường nhà ở do thiếu hồ sơ tín dụng, không có tài sản thế chấp. Họ không được công nhận bằng cấp, phải làm những công việc không đúng chuyên môn với mức lương tối thiểu. Họ gặp rào cản ngôn ngữ, bị phân biệt đối xử ngầm, không có cộng đồng hỗ trợ, và dù đóng thuế như mọi người, họ vẫn bị coi là người ngoài trong nhiều khía cạnh. Chính phủ tiếp tục quảng bá về một giấc mơ Canada, nơi hòa nhập, cơ hội và bình đẳng. Nhưng giấc mơ đó đã trở nên lỗi thời so với hiện thực. Khi một kỹ sư công nghệ phải giao hàng, một cử nhân tài chính phải rửa bát và một người có kinh nghiệm quản lý quốc tế phải chấp nhận công việc lao động tay chân, thì rõ ràng vấn đề không nằm ở cá nhân. Một số người chờ đợi, họ tin rằng sau vài năm mọi thứ sẽ tốt hơn, nhưng chi phí sống tiếp tục tăng, thị trường lao động không mở ra thêm lựa chọn, còn hệ thống hành chính thì vẫn chậm chạp và xa cách. Và khi niềm tin cạn kiệt, họ không cần la hét, họ chỉ cần lên mạng, đặt một vé máy bay và rời đi. Không đơn từ, không tranh luận, chỉ là một chiếc ghế trống nữa trong một thành phố ngày càng đông đúc nhưng lại thiếu người muốn gắn bó thực sự. Khi những người nhập cư tài năng chọn rời đi, đó không phải là thất bại cá nhân, đó là chỉ dấu rõ ràng nhất cho một mô hình tiếp nhận dân số thiếu bền vững. Và nếu một quốc gia không thể giữ được những người đến với nó bằng hy vọng, thì sớm muộn gì, nó cũng sẽ mất cả niềm tin của chính những người sinh ra tại đây. Không phải ai rời Canada cũng vì thất bại, nhiều người rời đi khi vẫn có việc, vẫn có thu nhập, vẫn đang sống đúng quy định pháp luật. Họ không bỏ chạy, họ lựa chọn rời khỏi một nơi mà mọi nỗ lực không mang lại kết quả xứng đáng. Và đó mới là tín hiệu nghiêm trọng nhất. Hiện tượng bỏ phiếu bằng chân đang âm thầm lan rộng, không biểu tình, không khiếu nại, không tranh luận. Chỉ cần một vé máy bay và một quyết định dứt khoát, không sống nữa trong một hệ thống khiến họ cảm thấy vô hình. Người nhập cư rời đi và cả người bản địa cũng bắt đầu cân nhắc, đặc biệt là giới trẻ, tầng lớp tri thức, kỹ sư, chuyên gia công nghệ, những người lẽ ra là tương lai của quốc gia. Mỗi người đi là một mảnh ghép mất đi trong bức tranh đổi mới, là một công ty không thành lập, là một ý tưởng không được thực hiện, là một gia đình không sinh con. Mất người giỏi không chỉ là mất lao động, đó là mất khả năng phục hồi, mất động lực nội sinh, mất chính những con người có khả năng giải quyết các vấn đề mà quốc gia đang đối mặt. Tại sao họ đi? Vì chi phí sinh hoạt không còn hợp lý, vì năng suất xã hội không tương xứng với nỗ lực cá nhân, vì cảm giác bị trói buộc trong một guồng quay mà bạn chỉ làm để tồn tại, không thể tiến lên, vì hệ thống không phản hồi. Dù họ đã làm đúng tất cả những gì được yêu cầu, học tốt, làm việc, đóng thuế, không vi phạm luật pháp, nhưng sau tất cả vẫn không có chỗ cho họ thật sự sống. Chính phủ vẫn công bố số lượng nhập cư hàng năm như một thành tích, nhưng họ không công bố số lượng người rời đi, không công bố số lượng du học sinh ở lại được bao nhiêu, không công bố có bao nhiêu người tốt nghiệp tại đây đang làm những công việc không yêu cầu bằng cấp
Và khi những người có quyền lựa chọn rời đi, quốc gia còn lại với ai? Không có khủng hoảng nào xảy ra trong một ngày, nhưng khi hàng nghìn người đang rút lui trong im lặng, không ai nói gì, không ai cản và không ai sửa đổi, thì sự suy tàn bắt đầu từ đó, không phải bằng tiếng sập đổ mà bằng sự trống rỗng ngày một rõ ràng. Một đất nước không thể phát triển bằng việc thay dân, nó chỉ có thể phát triển khi người dân, cũ hay mới, chọn ở lại vì họ tin rằng tương lai của họ xứng đáng được xây ở đó. Có một điều nghịch lý đang diễn ra ở Canada. Ngay cả những người có việc làm tốt, bằng cấp cao, thu nhập khá cũng không cảm thấy an toàn về tài chính. Họ không nghèo theo nghĩa thống kê, nhưng họ luôn trong trạng thái căng thẳng, mệt mỏi và lo lắng về những hóa đơn hàng tháng, bởi vì ở đây chi phí cuộc sống đã vượt qua ngưỡng hợp lý từ rất lâu. Một căn hộ cho thuê giá 3.000 đô mỗi tháng, chi phí thực phẩm tăng hơn 10% chỉ trong một năm, tiền xăng, tiền điện, tiền sưởi đều leo thang do các loại thuế môi trường chồng chất. Trong khi đó, thu nhập gần như đứng yên. Một kỹ sư phần mềm với mức lương 90.000 đô mỗi năm tưởng là cao, nhưng sau thuế, sau tiền nhà, sau chi tiêu tối thiểu, gần như không còn dư, không tích lũy, không đầu tư, không kỳ nghỉ, không sai sót được phép xảy ra. Vấn đề không chỉ nằm ở giá cả tăng mà là ở cấu trúc chi phí đang trở nên phi lý. Hệ thống thuế phức tạp đánh nặng vào thu nhập lao động thay vì tài sản đầu cơ. Thuế carbon được quảng bá là bảo vệ môi trường, nhưng lại khiến hóa đơn sưởi ấm ở nhiều vùng tăng gấp đôi. Đặc biệt vào mùa đông, các loại thực phẩm cơ bản như sữa, trứng, thịt bị bảo hộ quá mức, khiến giá cả cao hơn so với Mỹ từ 30 đến 50%. Tệ hơn, chi phí này không đi kèm với dịch vụ tốt hơn, y tế miễn phí, nhưng thời gian chờ khám có thể kéo dài hàng tháng, giáo dục công lập miễn phí, nhưng trường học thiếu nhân lực, hạ tầng công cộng xuống cấp, giao thông quá tải, và hệ thống hỗ trợ xã hội bị căng thẳng đến mức không còn đủ năng lực xử lý các trường hợp khẩn cấp. Người dân gọi đây là cuộc sống giữa hai cái bẫy. Một bên là lạm phát, một bên là thuế. Mỗi đồng chi tiêu đều bị bào mòn. Mỗi lựa chọn tài chính đều kèm theo rủi ro. Ngay cả tầng lớp trung lưu, những người từng là trụ cột của nền kinh tế, cũng bắt đầu sống bằng nợ tín dụng, vay mượn để tồn tại, không còn mơ đến tự do tài chính hay nghỉ hưu sớm. Khi cả người nghèo lẫn người khá giả đều cảm thấy không thể tiến lên, thì vấn đề không còn nằm ở cá nhân, nó nằm ở một hệ thống phân phối lợi ích đã lệch hướng. Một hệ thống mà trong đó bạn làm việc cả đời không để làm giàu, mà chỉ để không bị bỏ lại phía sau. Và nếu đó là định nghĩa mới của ổn định, thì chúng ta đang sống trong một xã hội được thiết kế để triệt tiêu kỳ vọng. Trong khi chi phí cuộc sống tăng lên từng ngày, năng suất lao động tại Canada gần như không nhúc nhích. Từ năm 2019 đến nay, tăng trưởng năng suất lao động gần bằng không. Trong cùng thời gian, Mỹ tăng hơn 6%, Úc gần 5%. Đó không chỉ là khoảng cách về hiệu quả kinh tế, mà là khoảng cách về tương lai. Năng suất thấp nghĩa là mỗi giờ làm việc của người Canada tạo ra ít giá trị hơn. Điều này ảnh hưởng trực tiếp đến thu nhập, mức sống và khả năng cạnh tranh toàn cầu. Khi nền kinh tế không tạo ra nhiều hơn, nhưng chi phí lại tăng, hệ quả là toàn bộ xã hội trở nên mệt mỏi. Mọi người phải làm nhiều hơn, lâu hơn với kết quả ít hơn. Một sự kiệt sức kéo dài, không vì lười biếng, mà vì hệ thống không còn động lực cải tiến. Doanh nghiệp Canada ngại đầu tư vào đổi mới. Các ngành chiến lược như công nghệ, chế tạo, năng lượng tái tạo đều có tốc độ đầu tư thấp bất thường. Chính sách phức tạp, thủ tục trì trệ, chi phí vận hành cao và thị trường nhỏ khiến các công ty chọn đổ vốn ra nước ngoài thay vì phát triển tại chỗ. Canada trở thành nơi tốt để sống, nhưng không còn tốt để đầu tư. Sự thiếu cạnh tranh cũng là nguyên nhân chính. Trong nhiều ngành, chỉ có 3 đến 4 tập đoàn lớn kiểm soát phần lớn thị trường: ngân hàng, viễn thông, thực phẩm, bán lẻ. Khi không có ai thách thức, không ai cần đổi mới, và khi không có đổi mới, không có năng suất. Vòng tròn khép kín của trì trệ được duy trì bởi những lợi ích đang chi phối nền kinh tế. Hệ quả cuối cùng là người lao động phải gánh vác. Họ không được tăng lương tương xứng, nhưng lại bị yêu cầu làm việc chăm chỉ hơn. Không có công cụ để nâng cao hiệu quả, không có hạ tầng để tiết kiệm thời gian, không có chính sách khuyến khích đổi mới trong công việc. Họ không tạo ra ít hơn vì họ yếu kém, mà vì cả hệ thống không cho phép họ tạo ra nhiều hơn. Một quốc gia có thể tăng dân số, tăng chi tiêu, tăng giá nhà, nhưng nếu không tăng năng suất, mọi thứ chỉ là ảo ảnh. Vì cuối cùng, thịnh vượng không đến từ số lượng mà đến từ chất lượng của giá trị tạo ra. Và khi nền kinh tế không còn tạo ra giá trị thực,
thì mọi người chỉ đang cố giữ lại vị trí của mình trong một cuộc đua không có đích đến. Sự trì trệ về năng suất không chỉ khiến người lao động mệt mỏi, nó còn khiến những người giỏi nhất, sáng tạo nhất, có khả năng tạo đột phá bắt đầu rút lui. Canada đang chứng kiến một hiện tượng ít ai nói thẳng: chảy máu chất xám, không ồn ào, không phản kháng, nhưng đều đặn, từng đợt. Mỗi năm, hàng nghìn người Canada có trình độ cao chuyển sang làm việc tại Mỹ và châu Âu, trong đó phần lớn là các kỹ sư công nghệ, nhà nghiên cứu, startup founder, những người từng được kỳ vọng là động cơ tăng trưởng mới cho nền kinh tế. Họ không ra đi vì không đủ cơ hội sống, họ ra đi vì không đủ cơ hội vươn lên. Tại Canada, để khởi nghiệp, bạn phải vượt qua một hệ sinh thái vốn kém phát triển, thiếu quỹ đầu tư, thị trường nhỏ, thuế cao và chính sách bảo thủ. Để làm việc trong công nghệ, bạn phải cạnh tranh với mức lương cao hơn nhiều ở Mỹ, trong khi chi phí sống tại Canada lại không hề thấp hơn. Để phát triển sự nghiệp trong môi trường học thuật hay nghiên cứu, bạn phải chấp nhận một bộ máy hành chính trì trệ, thiếu tài trợ và nặng chính trị nội bộ. Tài năng rời đi không vì bất mãn nhất thời, mà vì họ không thấy lối đi dài hạn. Họ nhìn vào những người đi trước, vẫn miệt mài, vẫn đóng góp, vẫn hy vọng. Và họ tự hỏi, liệu 10 năm nữa mình sẽ ở đâu? Nếu câu trả lời là cũng như bây giờ, thì hành trình kết thúc, họ đi. Và khi họ đi, họ mang theo không chỉ kỹ năng, mà cả mạng lưới, nguồn vốn và tinh thần tiên phong. Những thứ không thể thay thế chỉ bằng con số nhập cư mới, không thể bù đắp bằng các chương trình định cư diện tay nghề, không thể mua lại bằng chính sách marketing. Canada từng là nơi hút chất xám, giờ đang trở thành nơi đào tạo hộ cho các nền kinh tế cạnh tranh hơn. Một quốc gia mà người giỏi đến học rồi rời đi để thành công ở nơi khác, đó không phải là sự luân chuyển tích cực, đó là sự thất thoát âm thầm nhưng đầy sát thương cho tương lai quốc gia. Khi tài năng không chọn ở lại, không chỉ nền kinh tế chịu ảnh hưởng, mà cả niềm tin vào khả năng tự cải thiện của đất nước cũng dần bị bào mòn. Và đó là lúc sự xuống dốc không còn là rủi ro, nó là xu thế. Không cần phải là nhà kinh tế học mới thấy rằng niềm tin đang rút khỏi Canada. Niềm tin không thể đo bằng GDP hay chỉ số chứng khoán, nhưng bạn có thể thấy rõ qua những chiếc vé máy bay một chiều, qua những căn hộ trống dần, không phải vì thị trường hạ nhiệt, mà vì người ở đã âm thầm rời đi. Không phải mọi sự ra đi đều là bi kịch, nhưng khi càng nhiều người trẻ, có học vấn, có khả năng hội nhập chọn rời bỏ Canada chỉ sau vài năm sinh sống, thì đó không còn là lựa chọn cá nhân, đó là phản hồi mang tính hệ thống. Người dân đang bỏ phiếu bằng chân, và điều họ bỏ lại không chỉ là nơi cư trú, mà là một mô hình phát triển mà họ không còn tin tưởng. Những người từng tin rằng chỉ cần chăm chỉ sẽ thành công, giờ đang mang theo cả gia đình về nước hoặc sang Mỹ, không vì họ ghét bỏ Canada, mà vì họ không còn nhìn thấy mình trong tương lai ở đây. Cuộc sống tại một đất nước đắt đỏ, chậm cải cách, nơi thu nhập không theo kịp chi phí, nơi nỗ lực không tạo ra tích lũy, đã khiến họ nhận ra đôi khi lựa chọn dũng cảm nhất không phải là ở lại, mà là bước đi. Điều cay đắng là không có chính sách nào kịp phản ứng với tốc độ rút lui của những người có quyền chọn lựa, bởi vì người ở lại thường không có lựa chọn, còn người có năng lực, họ đã rời đi trước khi chính phủ kịp đưa ra lời trấn an. Sự chảy máu đó không tạo ra khủng hoảng tức thời, nhưng nó để lại một khoảng trống ngày càng rõ. Sự vắng mặt của tài năng, của sáng tạo, của tinh thần xây dựng. Một đất nước sẽ không sụp đổ vì mất đi vài ngàn công dân mỗi năm, nhưng khi càng nhiều người không muốn sống lâu dài tại nơi họ từng đặt niềm tin, thì bản thân giấc mơ chung đã rạn nứt. Và bạn không thể xây dựng một xã hội mạnh nếu không còn ai sẵn sàng đóng vai trò là người ở lại. Canada vẫn tiếp tục chào đón người mới, nhưng liệu hệ thống có còn đủ chỗ cho họ? Không chỉ về mặt vật lý, mà cả về cơ hội, về niềm tin và sự công bằng. Đó là câu hỏi không thể né tránh, vì khi người ta rời đi không phải vì bị đẩy ra, mà vì không còn thấy lý do để ở lại, thì vấn đề không còn nằm ở họ, mà nằm ở chúng ta. Cuộc đời bạn không thể đánh đổi bằng một tấm hộ chiếu, và càng không nên đặt cược vào một giấc mơ nhập cư được dựng nên từ những hình ảnh lung linh, những lời hứa chính sách hay những con số GDP không phản ánh đời sống thực tế. Nếu bạn là người trẻ, điều cần thiết nhất lúc này không phải là nộp hồ sơ đi đâu đó, mà là học cách nhìn thế giới như một nhà đầu tư có tầm nhìn dài hạn. Đừng hỏi đi nước nào để sống sướng hơn, hãy hỏi ở đâu và bằng cách nào mình có thể tích lũy giá trị bền vững hơn. Bởi vì sự tự do tài chính thực sự không đến từ việc sống ở Canada,
Úc hay Mỹ, nó đến từ việc bạn hiểu được sức mạnh của lãi kép, của đầu tư giá trị và của việc kiểm soát được thời gian, tiền bạc và quyết định của chính mình. Hãy bắt đầu từ những điều cơ bản. Hiểu tiền là gì? Hiểu lãi suất có thể là kẻ thù nếu bạn vay, nhưng là đồng minh nếu bạn đầu tư sớm. Hiểu mỗi đồng bạn tiết kiệm hôm nay, nếu được đầu tư đúng cách, sẽ nhân lên theo thời gian, không cần quốc tịch nào cấp phép cho điều đó cả. Một người trẻ đầu tư đều đặn 5 triệu đồng một tháng từ năm 25 tuổi đến năm 40 tuổi, với lợi suất trung bình 12%, có thể tạo ra một danh mục trị giá hơn 2 tỷ đồng mà không cần làm thêm giờ, không cần lao động ở nước ngoài, không cần chạy theo chính sách nhất thời. Ngược lại, một người định cư, tiêu hết, vay nợ để sống và chờ phúc lợi, sẽ mãi đứng trên dây giữa hai bờ, không đủ nghèo để được trợ giúp, nhưng cũng không đủ giàu để tự giải phóng mình. Thế giới ngày càng đắt đỏ, mọi hệ thống đều có vấn đề, nhưng điều không bao giờ lỗi thời là kỷ luật, kiến thức và tư duy tài chính dài hạn. Hãy dùng những năm tuổi trẻ để xây kỹ năng, học đầu tư, tìm hiểu về doanh nghiệp tốt, về cổ phiếu bền vững, về cách tạo ra dòng tiền không chỉ cho hôm nay mà cho 20 năm sau. Vì nếu bạn biết lãi kép là gì, bạn sẽ hiểu. Giấc mơ tự do không nằm ở hộ chiếu mà nằm ở tài sản, không nằm ở nơi bạn sống mà nằm ở cách bạn tư duy. Và không ai có thể tịch thu được khả năng của bạn nếu bạn học cách để nó sinh lời. Canada có thể từng là giấc mơ, nhưng với người tỉnh táo, nơi chốn không quan trọng bằng chiến lược. Hãy xây một chiến lược, một hệ tư duy, một cách nhìn sâu hơn cả đường chân trời. Và đừng đợi đến khi bạn mất 10 năm cuộc đời mới nhận ra, đáng lẽ mình nên học đầu tư, thay vì chỉ học cách đi đâu để sống ổn. Thị trường thì lên xuống, quốc gia thì thay đổi, nhưng giá trị của tư duy đúng sẽ luôn tăng theo cấp số nhân trong thầm lặng và mãi mãi.